chắc hẳn đối với những quý vị nuôi gà đẻ lâu năm, thì cũng đã ít nhiều gặp hiện tượng gà đẻ trứng rất nhỏ. Thậm chí chưa bằng một nửa so với quả trứng bình thường và không có lòng đỏ, chỉ có lòng trắng. Vậy quý vị đã biết nguyên nhân tại sao mà gà lại đẻ ra quả trứng như vậy chưa? Mời quý vị hãy cùng chúng tôi đi tìm hiểu ngay sau đây. Nói về nguyên nhân gây ra hiện tượng này, chúng ta có thể kể đến các nguyên nhân sau. Thứ nhất, để tạo ra một quả trứng gà, thông thường sẽ mất thời gian khoảng 23 đến 27 giờ để hình thành và đẻ ra. Và sự hình thành lòng đỏ thường diễn ra trong giờ đầu tiên. Tuy nhiên, có một số trường hợp mô sinh sản bị vỡ ra rơi vào bên trong ống dẫn trứng và kích hoạt sự hình thành trứng bằng cách đánh lừa cơ thể gà mái nghĩ rằng mô này là lòng đỏ. Thứ hai là đối với những con gà đẻ ở lần đầu tiên, vì khi hệ thống sinh sản của chúng có thể chưa hoàn toàn sẵn sàng để đảm nhận quá trình hình thành và đẻ trứng. Hoặc có thể gặp ở những con gà quá già vì lúc này, hệ thống sinh sản của chúng đã thoái hóa, nên dễ gặp vấn đề về sinh sản, cũng có thể dẫn tới hiện tượng gà đẻ ra trứng không có lòng đỏ. Thứ ba, một số người nuôi gà cũng sẽ gọi những quả trứng không có lòng đỏ là trứng gà trống, vì họ cho rằng đây là trứng do gà trống đẻ ra, nhưng cũng chưa có bằng chứng cụ thể. Nhưng một điều chắc chắn rằng trứng không có lòng đỏ thì sẽ không thể nở được thành con. Vì thế những quả trứng này thường được người ta giữ lại làm kỷ niệm, hoặc là ăn nó. Tuy nhiên ở một số vùng họ sẽ cất giữ cẩn thận, vì quan niệm rằng trứng gà trống sẽ đem lại may mắn và tốt lành. Đặc biệt, hiện nay, tục treo trứng gà trống lên trần nhà vẫn được đồng bào Dao thực hiện. Nhiều ngôi nhà đã cất giữ được rất nhiều bọc trứng gà trống qua nhiều thế hệ, như sự gửi gắm, niềm tin, hy vọng trong việc xây dựng đời sống ấm no, sung túc. Vừa rồi chúng ta đã vừa điểm qua những nguyên nhân gây ra hiện tượng gà đẻ trứng nhỏ, không có lòng đỏ. Vậy khi gặp hiện tượng gà nhà mình đẻ trứng như vậy, thì bạn có cần lo lắng không? Khi trại nhà bạn gặp hiện tượng gà đẻ trứng như vậy, thì không nên quá lo lắng, chỉ cần theo dõi xem gà có đẻ liên tục những quả trứng như vậy không. Nếu rất lâu trong đàn chỉ đẻ ra một quả trứng như vậy, thì điều đó hoàn toàn bình thường và không có gì đáng lo ngại. Còn nếu hiện tượng này xảy ra nhiều, thì cần kiểm tra lại chế độ nuôi dưỡng và sức khỏe sinh sản của đàn gà để đảm bảo hiệu quả kinh tế cho gia đình. Trên thực tế, những quả trứng không có lòng đỏ này là thức ăn rất tốt cho những người ăn kiêng, giảm cân, đặc biệt là những người có cholesterol cao. Vì những quả trứng này chứa hàm lượng protein cao, nhưng lại không có cholesterol và có hàm lượng calo rất thấp. Trong khi đó, lòng đỏ chứa hầu hết calo, cũng như cholesterol và chất béo. Vậy khi gà của gia đình bạn đẻ một quả trứng không có lòng đỏ như vậy, thì bạn có thể giữ lại để làm thức ăn rất tốt. Vừa rồi chúng tôi đã cùng chia sẻ đến quý vị những nguyên nhân gây ra hiện tượng gà đẻ trứng không có lòng đỏ. Hy vọng quý vị đã có thêm nhiều thông tin hữu ích. Quý vị còn thắc mắc hay góp ý gì hãy liên hệ ngay với chúng tôi qua số hotline 098 222 0717 để được giải đáp. Xin chào và hẹn gặp lại.